Chào các bạn đến tin nhanh 24/7. Yamaha bổ sung hàng loạt công nghệ tiên tiến cho cái chiếc Yamaha MT-09/2008, nhưng giá bán là hạt rẻ. Hôm nay, Yamaha vừa chính thức công bố cái mẫu nước bài MT-09 SB tại Nhật Bản. Và phiên bản SB đầu tiên được giới thiệu trên chiếc MT-09, cao cấp hơn phiên bản tiêu chuẩn và trang bị thêm phục Hollin và Skyway. Yamaha MT-09 SB 2008 sở cái màu sắc là xám xanh, cũng tương tự với cái chiếc MT-10 SB, với việc bổ sung thêm cái phục Upside-down Skyway ở phía trước và phục Hollin ở đằng sau. Thêm vào đó là một số chi tiết khác so với bản tiêu chuẩn, như cái đèn nền đồng hồ nghịch đảo với cái chữ trắng nền đen, yên bọc chữ kép và bộ tem logo SB hoàn toàn mới. Với những trang bị bổ sung, Yamaha MT-09 SB 2008 có mức giá bán cao hơn 108.000 yên, tương ứng là 23 triệu đồng so với phiên bản MT-09 2008 tiêu chuẩn, cũng vừa mới ra mắt cùng lúc. Và giá bán của phiên bản 2018 vẫn giữ nguyên dựng ở mức 1.112.400 yên, tương đương là 237 triệu đồng Nam. Ngoài ra, Yamaha vẫn giữ lại khối động cơ tương tự như là thông số kỹ thuật trên chiếc MT-09 SB. Và cái chiếc Yamaha MT-09 SB được công bố lần đầu tiên tại triển lãm ESMA Milan Ý, và cho đến nay đã chính thức được phân phối đến tay người tiêu dùng. Và phiên bản thương mại này không có gì khác biệt so với tại triển lãm, dự kiến sẽ phát hành vào ngày 20 tháng 3 sắp tới. Và sau đây là vài thông số kỹ thuật. Động cơ là 3 sedan, 847cc DOC, công suất 115 HP A cộng, 10.000 RM, mô men sáng cực đại 87.5 Nm A cộng, 8.500 RM, đường kính hành trình piston 78 x 59.1 mm, cái tỷ số nén 11.5:1, hộp số là 6 cấp Oxid Enlist Quick Ship v.v. Cái phục trước Upside Down 43 mm của Skyway, phục sau Molosok của Hollin, phanh trước là phanh đĩa đồi 298 mm được trang bị ABS, phanh sau là phanh đĩa đường 245 mm được trang bị ABS, lớp trước 120/70 ZR17, lớp sau 180/55 ZR17. Kích thước tổng thể dài nhân rộng nhân cao lần lượt 2075 x 815 như 1120 mm, chiều cao yên 820 mm, khoảng cách giữa hai trục 1440 mm, khoảng cách gầm xe đến mặt đất 134 mm, dung tích bình xăng 14 lít, trọng lượng 192 kg. Cảm ơn bạn theo dõi này, hẹn kế tiếp nhớ like, share, subscribe.